So we are happy to have an event here in Trung Kinh Street, Cầu Giấy district in Hanoi, Vietnam. We're doing it with the help of KickFit and powered by Caligasby Arnis, Espada Silangan Arnis. And we're here to give some local people a taste of Arnis. Vâng, tôi là Phúc đến từ Caligasby Arnis Việt Nam và đây là anh Guy đến từ Espada Silangan. Và chúng tôi hôm nay có một buổi open training rất là thú vị dành cho các bạn ở trung tâm CB KickFit Muay Thái số 2 Trung Kính, Hà Nội. Vâng, và hôm nay chúng ta sẽ cùng mang đến những trải nghiệm thật là thú vị của bó gậy cho mọi người. Tham dự buổi open training bó gậy ạ. Vâng, thì buổi hôm nay thì em và anh Guy đến từ Philippines tổ chức để chúng ta có thể làm quen và giao lưu với nhau, đặc biệt là cùng chia sẻ đam mê về bộ môn võ gậy. Thì còn những ai mà chưa có gậy thì có thể ra kia cầm một cây giúp em ạ. Mọi người có gậy hết rồi đúng không ạ? Vâng. Thì anh Guy muốn chia sẻ gì không ạ? Say something please. Good morning. Okay. Just that. Welcome to training. Today we're gonna have sticks with power and speed, and we'll try to do some easy blocks. Okay, thank you. Vâng, thì bắt đầu buổi tập thì chúng ta sẽ vào luôn từ phần khởi động ạ. Mọi người cầm gậy tay phải giúp em trước nha. Rồi, có người mới, có người cũ. Về đây có thể bỏ giúp anh cái tay trái xuống. Em tập cùng em tập cả hai tay. Ok, tốt. Thì có người mới, có người cũ thì em cứ nói lại từ đầu, đó là cách cầm gậy nhá. Thì chúng ta luôn thừa lại một cái nắm đấm này, là cái đốc gậy, đúng không ạ? Cầm thế này cũng được, không phải vấn đề gì cả. Nhưng mà chúng ta cầm như này thì đúng kiểu cầm của Arnis luôn. Vâng, ngón cái đè lên ngón trỏ. Ok chưa? Mọi người không cần thiết phải cầm chặt quá đâu. Rồi, chúng ta sẽ bắt đầu phần khởi động luôn nhá. Vẩy cổ tay. Thả lỏng người ra và chỉ dùng cổ tay mà thôi. Rồi, ra trước ạ. Lên trên. Sang ngang. Tránh nhau ra nhá. Rồi, tay trái ạ. Ra trước. Lên trên. Sang ngang. Rồi, quay lại tay phải nào, cầm vào chính giữa này. Lắc cổ tay. Thả lỏng người ra nhá. Chúng ta chỉ dùng cổ tay thôi. Lên trên ạ. Sang phải. Sang trái. Ok, tiếp tục tay trái ạ. Lên trên. Sang ngang. Chéo tay. Rồi ạ. Tiếp tục này. Chân phải phía trước, chân trái phía sau. Rồi ạ. Tay gậy lên vai. Tay trái ra phía trước. 1 và 2. Vâng ạ. 2 đòn đánh từ trên xuống dưới. 1 và 2. Về vai ạ. Ok ạ. Chúng ta sẽ làm 10 lần động tác này nhá. Get 10 times for 2 strikes. Ok. 1 2 3 4
5 6 7 8 9 10. Ok ạ, sang tay trái. Cẩn thận đằng sau nhá. Chuẩn bị ạ, tay trái thì sẽ hơi ngỡ một chút, mọi người để ý nhá. Chuẩn bị 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. Ok ạ, rất đơn giản đúng không ạ? Rồi bài tập tiếp theo chúng ta sẽ ghép đôi vào với nhau và tương tác. Mọi người chọn cho mình một đối tác đi ạ. Get your partner please. Okay, can you go with her? Mọi người có đủ đối tác chưa ạ? Okay. So me and you just go 1 and 2 together. Okay. Bài tập đơn giản thế này thôi ạ. 1 và 2. Okay, so I will have people alive. Yeah. Shoulder. Yeah. Và đây chuẩn bị. Không đây. Đúng rồi. 1 2 3. Một lần nữa. Okay. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 yeah, go, go, go. Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway. And in the driveway is a nice range. Cause I grind through the climb, I invite pain. You'll never hear me, bitch, nah, I don't complain. Just gotta flip the switch and you can go and obtain anything you want, anything you need. Your mind's got the key ingredient, it's belief. They'll deceive with the negativity, but I just slide right by that energy. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. You got a mind, but even that could change. You could flip the gray matter like some batter in your brain. That's why they say, fake it till you make it A. And if you play that game, then you just might make a change. Rearrange all the bad to okay. Take the worst thoughts saying, turn them to a game. Take the best thoughts saying, put them on display. On repeat in your brain till you're feeling no more pain. Never slow yourself down, you can do some more. Push past all the pain and you'll find a door. Open it up and finally explore everything that you thought you could never do before. And even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go. Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go.
love the chase and the hunt, and I set the pace when I'm running. I always take what I want and I always give it 100. Don't need a bank, no I'm funded. Play the game like it's nothing. I'm always thankful for something. Don't take for granted, stay humble. Now wake up! It's time to look at the enemy. Look in the mirror if he is no friend to me. It's not working out, maybe it's the chemistry. It's time to break up so I can make a better me. Better believe in your mind, cause it's everything. You can mold, shape, find almost anything. All it takes is some time and some clarity to find your identity. It's mind over everything. And when I feel like this, I'm immortal. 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 Don't stop. Don't stop. Thank you so much for coming. It was a big success thanks to everyone who came, and we hope to see you at the next Open Training. Cảm ơn các bạn đã tham gia buổi Open Training của nhóm Anis Việt Nam ngày hôm nay. Sự hiện diện của các bạn đó là thành công lớn đối với chúng tôi. Hẹn gặp lại các bạn trong những buổi tập tiếp theo. Phúc Lê.